Hoàng Lan xin chào quý vị khán thính giả kênh Quán Gió. Hoa Bồ Công Anh được kể qua nhiều truyền thuyết và sự tích khác nhau. Mỗi câu chuyện đều mang một ý nghĩa riêng. Từ chuyện tình giữa cây răng sư tử với Hoa Bồ Công Anh và chàng gió, cho đến vị thần các loài hoa và ước nguyện của vị hoàng đế. Hoa Bồ Công Anh có màu vàng hoặc màu vàng nhạt. Khi những cánh hoa vàng trút xuống thì những chùm cầu trắng như bông xuất hiện, đây chính là hạt hoa. Chúng theo gió phát tán đi khắp nơi, tạo ra một khung cảnh tuyệt đẹp và thơ mộng. Đây là loài hoa có vẻ đẹp đồng nội, giản dị với sắc trắng tinh khôi quyến rũ. Hoa Bồ Công Anh thường được mọi người coi như biểu tượng của niềm hy vọng trong cuộc sống và tình yêu. Đây cũng là một hình ảnh hết sức trong sáng, đẹp đẽ và thơ mộng. Video hôm nay Hoàng Lan kể về câu chuyện thứ 3, sự tích Hoa Bồ Công Anh và ước nguyện của vị hoàng đế. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Đã lâu lắm rồi, khi con người mới hình thành nên các quốc gia và đang cố gắng củng cố sự vững mạnh của đất nước mình. Ở một vương quốc nọ, người dân đang sống trong những ngày tháng đầu tiên của một thời kỳ phát triển mạnh mẽ. Ở nơi đó, trong một gia đình của vị quan có hai người con trai. Một người còn khá nhỏ, người con trai lớn đã bước sang độ tuổi 14. Cuộc sống gia đình của vị quan này đối với nhiều người được coi là êm đềm và hạnh phúc. Cho đến một ngày, người cha gọi người con trai lớn lại và hỏi: sống ở trên đời, việc lớn nhất đối với người con trai là gì? Người con trai trả lời: là một người con trai thì nên có chí hướng và rèn luyện. Còn là một người đàn ông thì phải giữ được cái cốt cách của một kẻ trượng phu. Người cha nghiêm khắc nhìn con và nói: vậy là con đã biết mình phải sống thế nào rồi phải không? Dạ, người con trai đáp. Người cha quay lưng đi mà không nói thêm lời nào. Trong suốt quãng thời gian sau, cậu con trai lớn không ngừng rèn luyện và trải qua nhiều thách thức của cuộc sống. Cậu con trai 14 tuổi năm nào giờ đã trở thành chàng thanh niên cao lớn. Trong trái tim của chàng ấp ủ bao nhiêu hoài bão, bao nhiêu mơ ước. Có những ước mơ rất nhỏ bé như một câu chuyện tình. Có những hoài bão to lớn như một vị hoàng đế. Có những ước mơ mà chàng đã giành được. Những vinh quang nhỏ nhặt và có cả những thất bại đầy nước mắt. Cho đến một ngày, chàng muốn đi tìm một chỗ đứng cho riêng mình, muốn một cuộc sống độc lập. Với nguồn lực và bạn bè của mình, chàng tự thiết lập cho mình một đội quân. Chàng muốn tự mình xây dựng một vương quốc cho riêng mình và chàng đã ra đi. Trải qua hàng trăm trận đánh, đi qua biết bao nhiêu ngôi làng, chàng giành được nhiều thứ. Những gì chàng giành được ngày một hùng mạnh. Nhưng trong đầu chàng mới chỉ vỏn vẹn có kinh nghiệm về sự mất mát. Thời gian dần trôi, mải mê với chinh chiến, mái tóc xanh thủa nào đã ngả màu bạc trắng, cái màu của tuổi tác và sự phản chiếu của ánh nắng mặt trời. Vị hoàng đế một mình một ngựa chậm rãi bước đi trên đất nước rộng lớn mà mình đã tạo dựng nên. Ông mải mê đi, đi mãi và dừng chân nghỉ trong phòng của một ngôi nhà trọ. Ngước mắt nhìn qua cửa sổ, ánh trăng đã lên cao. Trong mắt ông, những kỷ niệm như tràn về, từ những ngày tháng thơ ấu đến thời gian tha hương xa xứ. Trong đầu ông hàng loạt những câu hỏi, những suy nghĩ về những gì ông chưa làm được. Ông nhớ những người thân, những người bạn, những người dân mà ông chưa làm được điều gì cho họ. Vị hoàng đế gọi chủ nhà lại và nói: khi ta chết, hãy chôn ta nơi cánh đồng thảo nguyên rộng lớn ở quê ta. Ta muốn linh hồn ta được về với quê hương, được trở về nơi ta đã sinh ra. Dù ta ở đâu, bay xa đến đâu, cũng sẽ có một ngày ta trở về mảnh đất đó. Ta muốn gửi một phần hồn ta vào gió, phần theo cha, phần gửi mẹ, phần gửi người ta yêu, phần gửi những người ta đã lỡ hẹn. Mỗi phần hồn là một lời nguyện cầu, nơi ta đến có nụ cười, có niềm vui và có cả nước mắt. Ít lâu sau, vị hoàng đế băng hà, theo lời căn dặn của ông được chôn cất tại thảo nguyên rộng lớn nơi quê hương ông sinh ra.
và từ nơi ông nằm xuống yên nghỉ, mọc lên một loài hoa. Loài hoa lạ khi nở là màu vàng, khi những cánh hoa vàng chút xuống là những chùm hoa hình cầu xuất hiện, trắng muốt như những sợi bông. Lá của cây trông giống như những chiếc răng của loài sư tử. Khi hoa tàn, những cánh hoa bay theo làn gió, những cánh hoa tựa như những cây hoa thu nhỏ, dựa mình theo gió mà bay. Loài hoa đó được mang tên hoa bồ công anh, nơi gửi gắm những lời nguyện ước.